phải nói là quan trọng bậc nhất ở trong công trình lần này mà chúng ta đang review, đó chính là cái khoảng giếng trời này. Kiến trúc sư sẽ thiết kế cái phần giếng trời này theo hình cái phễu anh ạ. Chính vì thế khi mà chúng ta càng lên cao thì không gian càng được mở và thông thoáng hơn rất là nhiều. Với công trình như thế này thì anh nghĩ là điều hòa sẽ không thiết. Xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với nhà F. Hiện tại thì Như Quỳnh và anh Duy đang có mặt tại Hà Nội. Vậy thì không biết ngày hôm nay chúng ta sẽ tham quan công trình như thế nào ạ? Xin chào Như Quỳnh, xin chào tất cả quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình ngày hôm nay. Và hiện tại thì chúng ta đang đứng trước một căn nhà phố được thiết kế rất đẹp. Mà nếu như mọi người đang quan tâm tới một căn nhà phố thì chắc chắn là không thể bỏ qua video ngày hôm nay được. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu. Xin mời. Và một vài thông tin chia sẻ tới mọi người thì đây là một căn nhà phố có diện tích một sàn khoảng 90 m². Nó sẽ có mặt tiền rộng hơn 6 m và chiều sâu là khoảng 15 m. Với ngôi nhà ngày hôm nay thì em cũng rất là ấn tượng anh Duy ạ. Với đầu tiên là sẽ là thiết kế theo hơi hướng hiện đại này. Đi kèm với đó là về kiến trúc có rất là nhiều mảng xanh, thông thoáng, xanh mát cho người nhìn. Và em để ý thấy là ở phía bên ngoài này thì kiến trúc sư sẽ sử dụng những cái chất liệu ví dụ như là sơn hiệu ứng này hoặc là đá tổ ong, tạo nên được những cái chất liệu mộc mạc và kết hợp với đó là ốp thêm một vài phần gỗ nữa, những tông màu rất là trung tính, tạo nên nét độc đáo cho công trình ngày hôm nay. Vậy thì không biết là phía bên trong như thế nào anh Duy nhỉ? Như Quỳnh và mọi người có thể thấy thì khi mà chúng ta bước vào trong nhà, đằng sau cánh cổng này thì sẽ là cái khoảng không gian để xe của gia chủ. Ở đây sẽ là gara ô tô này, và bên cạnh này thì gia chủ có thể để một vài chiếc xe máy ở đây. Và chúng ta không thể không nhắc tới một vài những cái không gian xanh, ví dụ như là chỗ để trồng cây, tủ giày thì gia chủ cũng như là kiến trúc sư để bên ngoài. Để bên ngoài này thì nó sẽ không gây ảnh hưởng đến những không gian ở trong nhà. Nó thiết kế rất là thông minh phải không? Và ở trong gara này thì cũng sẽ có rất là nhiều khe thoáng để không khí có thể lưu thông ở trong này. Và chính cái khoảng không gian gara này cũng sẽ cung cấp cái ánh sáng tự nhiên ở bên trong không gian của ngôi nhà này. Không biết là Như Quỳnh và mọi người có tò mò xem là thiết kế bên trong nhà như thế nào không? Chắc chắn rồi ạ. Nếu mà tò mò rồi đúng không? Ngay bây giờ chúng ta cùng nhau vào bên trong nhà để khám phá những thiết kế ở bên trong nhé. Đi thôi. Ở ngay phía sau cánh cửa ra vào thì chúng ta sẽ tiếp cận tới những không gian sinh hoạt chung ở trong ngôi nhà ngày hôm nay. Như đã vừa giới thiệu tới mọi người thì căn nhà ngày hôm nay chúng ta sẽ có diện tích xây dựng một sàn nó rơi vào khoảng 90 m². Với thiết kế bên trong công trình ngày hôm nay thì em thấy là phần thiết kế khá đơn giản, nhưng mà vẫn đảm bảo được công năng sử dụng cũng như là chất lượng sống cho toàn bộ thành viên trong gia đình. Đấy là một đặc điểm mà em thích nhất phía bên trong này. Đó chính là phần khu vườn cũng như là khoảng giếng trời rất là rộng như thế này anh Duy ạ. Bởi vì theo em được biết thì những căn nhà phố bình thường thông thường khác ấy thì sẽ bị bao bọc bởi những không gian khác thì nó hơi bí và hơi tối một chút. Đúng rồi. Nhưng mà khi bước vào đây thì em cảm thấy không gian rất là thoáng và sáng, và dường như ngày hôm nay thì trời Hà Nội khá là nóng, chỉ bật quạt nhẹ thôi nhưng mà anh em mình vẫn cảm thấy không khí rất là thoáng và mát, đúng không ạ? Những yếu tố mà Như Quỳnh vừa nhắc đến nó đến bởi vì cái thiết kế của ngôi nhà ngày hôm nay. Như Quỳnh vừa chia sẻ cho mọi người thì cái không gian mà phải nói là quan trọng bậc nhất ở trong công trình lần này mà chúng ta đang review đó chính là cái khoảng giếng trời này. Tại sao mà những cái cây xanh này có thể sống được ở cái không gian này? Bởi vì là nó được cung cấp đầy đủ từ ánh sáng này, từ không khí tươi. Cái điều mà rất hiếm gặp ở trong những cái mẫu nhà phố thông thường. Chúng ta tưởng tượng là những cái mẫu nhà phố thông thường truyền thống ấy, mà mọi người thường thấy là sẽ bị bao bọc xung quanh bởi những cái căn nhà khác. Và thường ở trong nhà nếu mà chúng ta tận dụng diện tích quá, mình không tạo những cái khoảng hở như thế này ấy, thì trong nhà sẽ rất là bí. Và chúng ta sẽ phải bật điều hòa này, hay là bật quạt cả ngày, mặc dù là anh nghĩ là nó cũng sẽ không cải thiện được cái chất lượng không khí đâu. Nhưng với những cái ngôi nhà mà được thiết kế theo cái phong cách hiện đại ngày nay, có sân vườn đằng sau, có giếng trời ở giữa thì nó sẽ mang đến rất nhiều lợi ích cho cái công trình này. Thì như Quỳnh thấy là ở đây chúng ta sẽ có một cái không gian sân vườn mini, nơi mà gia chủ trồng rất là nhiều cây này, trải sỏi này, có ánh sáng tự nhiên này, và ngay bên cạnh thì sẽ là khu vực phòng khách. Một thiết kế rất là hay đúng không? Mặc dù là một căn nhà phố thôi nhưng mà đây ở trong nhà là có cả sân vườn luôn. Đây gần như là phần lõi để điều hòa tất cả không khí ở trong căn nhà luôn. Và giống như là lúc nãy anh em mình chia sẻ bên ngoài thì những cái vật liệu rất là tự nhiên như là đá ong hay là sơn hiệu ứng đúng không? Thì ở trong này cũng sẽ là sàn bê tông mài này. Thì đối diện sẽ là cái không gian của tivi này, rồi là cái lối cầu thang để đi lên tầng trên. Cầu thang thì cũng rất là gọn, được sắp đặt ở một cái vị trí cũng rất là thuận tiện cho gia chủ có thể di chuyển. Và gia chủ cũng tận dụng cái khoảng không gian ở dưới cầu thang để làm những cái hệ tủ chứa đồ. Đấy, cái ngôi nhà này thì như Quỳnh vừa nói là nó mang phong cách hiện đại.
và cũng khá là tối giản. Và để gọn gàng như thế này thì rõ ràng là chúng ta sẽ cần một vài tip, như là có nhiều tủ để đồ ở đây, tận dụng luôn. Bước vào trong này thì đây là phòng ăn, bàn ăn này, rồi đây sẽ là khu vực bếp, và ở phía sau này sẽ là một cái khoảng sân. Đấy, phải nhắc lại một lần nữa là nếu như mà những cái căn nhà phố ngày xưa, kể cả nhà anh này thôi, là sẽ không có cái khoảng sân này đâu. Do vậy là như Quỳnh tưởng tượng xem, nếu như là cái khu vực bếp này, phòng ăn này mà không có khoảng sân này thì nó bí như thế nào. Đấy, thế cho nên là nếu như mọi người mà theo dõi được chương trình ngày hôm nay mà mọi người có ý định xây dựng những căn nhà phố ở trong thời gian sắp tới thì nên áp dụng cái thiết kế này. Mình đảm bảo là nó sẽ mang lại cho mọi người những không gian sống rất là thú vị, đúng không? Mà ai đến cũng sẽ phải trầm trồ vì là ôi, tại sao mà cái nhà này được thiết kế hay như thế, thông minh như vậy nhỉ? Và đặc biệt là dù là nhà phố thôi nhưng mà bất kỳ không gian nào cũng có thể tiếp nhận ánh sáng và không khí tự nhiên, đúng không ạ? Đây là những yếu tố rất là giá trị ở những căn nhà phố. Đấy, thường những căn nhà phố là nó sẽ hơi bí, thì căn nhà này là không hề bí một chút nào nha. Khi mà nấu ăn ấy là gia chủ chỉ cần mở cánh cửa này ra thôi là cái không khí đối lưu từ cái không gian sân vườn ở đằng này với cả cửa ở đằng trước nó sẽ được lưu thông vào trong nhà, giúp cho không gian ở trong nhà nó rất là thông thoáng. Gia chủ thì cũng chuyển về đây sinh sống được một thời gian rồi, nhưng mà khi mà như Quỳnh đứng ở trong không gian bếp này thì rõ ràng là em không ngửi thấy một cái mùi gì gây khó chịu, đúng không? Bởi vì cái thiết kế này đấy. Và đặc biệt nữa là nhà vệ sinh chung. Thì ra anh chưa kịp giới thiệu thì là Quỳnh đã phát hiện ra rồi, đúng rồi. Sân sau luôn. Em để ý là cả tủ giày này thì sẽ đẩy lên phần sân trước, còn nhà vệ sinh sẽ đẩy về thiết kế rất là thông minh, đúng không? Những cái không gian mà thường nó sẽ gây ảnh hưởng đến cái không khí chung ở trong nhà như là tủ giày này hay là như phòng vệ sinh thì đều đã được bố trí ở bên ngoài của công trình. Thế cho nên là đấy, một lần nữa phải nhắc lại, nếu như mọi người đang có ý định, đang có một cái thửa đất rơi vào khoảng 5 x 15 m hay là 6 x 15 m, 90 m vuông, đấy là cái rất là cơ bản, diện tích rất là cơ bản đấy, thì mọi người nên thử áp dụng cái thiết kế này xem nhé. Quay trở lại khu vực bếp thì như chúng ta thấy là bếp vẫn có thừa không gian để chúng ta có một bàn đảo ở đây. Đấy, bàn đảo thì có kết hợp cả lò nướng này, rồi ở phía đối diện thì sẽ là tủ lạnh, rồi là hệ tủ bếp kịch trần. Nói chung là thiết kế thì chuẩn sách giáo khoa luôn, và nó sẽ được khoác lên mình một cái lớp sơn màu trắng, cũng như là những cánh tủ này thì nó cũng sẽ là bề mặt trắng, rất là dễ vệ sinh lau chùi, và thực sự là màu trắng này thì nó cũng sẽ ăn nhập với cả tổng thể của công trình ngày hôm nay. Đây sẽ là cái mô hình ban đầu của ngôi nhà này. Cái ý tưởng của kiến trúc sư thiết kế này như mọi người thấy là nó sẽ đề cao vào những cái yếu tố như là công năng này, hay là những cái không gian xanh, hay là những cái khoảng sáng, những cái khe thoáng để giúp cho toàn bộ cái ngôi nhà này cái không khí nó được lưu thông ở khắp mọi nơi. Không khí này, ánh sáng luôn luôn là những cái yếu tố quan trọng nhất đối với một công trình, và nó ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của những thành viên trong gia đình. Có một điểm nữa là em đang để ý, không biết là kiến trúc sư sẽ sắp xếp và lắp đặt điều hòa như thế nào để các thành viên có thể tiện lợi nhất anh nhỉ? Với công trình như thế này thì anh nghĩ là điều hòa sẽ không cần thiết, bởi vì như Quỳnh thấy là hôm nay anh em mình đến ở bên ngoài, mặc dù là thời tiết rất là oi nóng, đúng không? Nhưng mà vào trong nhà chỉ cần bật quạt phe vậy thôi, cộng với không khí cũng là ánh sáng được lưu thông ở trong cái không gian này, cho nên là mình vẫn cảm thấy được cái sự dễ chịu và thoải mái, đúng không? Đôi khi là chúng ta sẽ không cần quá là phụ thuộc vào những yếu tố như là điều hòa, mà chỉ cần trong nhà có không khí lưu thông này, có một chiếc quạt phe phẩy như này thôi là đủ rồi. Và ngay bây giờ thì chúng ta đang có mặt ở trên tầng 2 ở trong ngôi nhà ngày hôm nay. Đứng ở đây thì chắc chắn là mọi người cũng đang cảm nhận được thấy là cái sự quan trọng của giếng trời này rồi nhỉ? Càng lên cao thì cái phần ánh sáng chúng ta nhận được càng nhiều, đúng không anh? Đúng rồi. Và khi mà có giếng trời như này thì ngôi nhà sẽ được chia làm 2 phần, và hai bên sẽ có 2 phòng ngủ. Và như mọi người thấy thì cả 2 phòng ngủ này đều sẽ có những cái ô cửa để lấy ánh sáng tự nhiên ở bên ngoài vào, điều mà không thể có được nếu như chúng ta không có cái không gian giếng trời cũng là thông tầng này. Đấy, và ở không gian này thì nó cũng sẽ cung cấp đầy đủ ánh sáng cho cái lối cầu thang mà chúng ta vừa đi lên, cho nên là dù là ban ngày hay là buổi tối thì cũng sẽ rất là thông thoáng và dễ chịu khi mà chúng ta di chuyển ở chỗ khu vực cầu thang này. Và như mọi người thấy thì ở trên này cũng sẽ vẫn có một cái khu vườn nho nhỏ nữa. Đây cũng là một trong những cái lợi ích mà chúng ta có được khi mà có cái không gian giếng trời này. Chứng tỏ là gia chủ rất là yêu thích cây cối này. Đúng rồi. Vừa có thể giữ được sự thẩm mỹ mà vừa có thể giúp cho ngôi nhà điều hòa được không khí tốt hơn. Đúng rồi. Và ở trên tầng 2 thì chúng ta sẽ có 2 phòng ngủ, một ở bên này và một ở phía bên này. Như Quỳnh thích xem phòng ngủ nào trước? Anh em mình đang đứng gần phòng ngủ này hơn nên là sẽ xem phòng ngủ này đi. Mời em. Khi mà bước vào trong phòng ngủ này thì rõ ràng là mọi người sẽ thấy phòng ngủ này của chúng ta sẽ có diện tích không phải là quá rộng đâu, bởi vì dĩ nhiên rồi là gia chủ cũng như là
các kiến trúc sư đã dành rất là nhiều không gian cho cái khoảng thông tầng và giếng trời rồi đúng không? Cho nên là phòng ngủ sẽ có diện tích vừa phải thôi. Tuy nhiên thì cái yếu tố thông thoáng vẫn luôn được đề cao ở trong cái thiết kế của ngôi nhà ngày hôm nay, bằng chứng là chúng ta sẽ có cửa sổ ở phía sau nhà này và cửa sổ ở cái khu vực giếng trời này. Do vậy là cái bàn học ở đây ấy, nếu như bình thường mà không có giếng trời bên ngoài thì chắc chắn là nó sẽ là một cái bàn học mà phải cần ánh sáng nhân tạo từ những chiếc đèn này thì mới có đủ ánh sáng để chúng ta ngồi làm việc và học tập ở đây đúng không? Tuy nhiên thì với cái không gian thông tầng này là sẽ có ánh sáng tự nhiên chiếu xuống đây luôn, sẽ giúp bảo vệ mắt và giúp cho cái không gian này rất là thông thoáng. Ở trong này thì sẽ là cái khu vực bàn học và làm việc kết hợp với cả tủ quần áo. Đấy, thiết kế rất là thông minh. Phía bên này sẽ là khu vực giường ngủ này, và đặc biệt thì ở trong phòng này sẽ có nhà vệ sinh khép kín. Mặc dù theo em biết thì đây là phòng ngủ của con trai, không phải là phòng ngủ master chính đâu, nhưng vẫn có nhà vệ sinh khép kín. Đúng rồi, tất cả những phòng ngủ ở trong ngôi nhà ngày hôm nay thì đều có phòng vệ sinh khép kín. Nó sẽ vừa riêng tư hơn này, và nó sẽ giúp cho chúng ta thuận tiện hơn rất nhiều trong cái việc sinh hoạt hàng ngày. Gần như là sẽ gói gọn ở trong phòng luôn, không phải ra ngoài. Và như mọi người thấy thì đây chính là phòng ngủ còn lại ở trên tầng 2 của công trình ngày hôm nay. Không biết là Như Quỳnh thấy sao về không gian phòng ngủ này? Với phòng ngủ này thì em thấy là vẫn giữ được cái tông màu rất là nhẹ nhàng này. Bên cạnh đó là luôn luôn giữ được sự thông thoáng anh Duy ạ. Sẽ có một phần cửa sổ rất là lớn ở phần bàn học này. Bên cạnh đó còn kèm thêm một phần cửa lớn với ban công nữa, rất là thông thoáng. Và em để ý thấy là ở phần cửa ra vào của phòng ngủ ở trên trần hay là cái bức vách này thì kiến trúc sư sẽ thiết kế theo hình vòm để giúp cho cái căn phòng không gian sẽ trở nên mềm mại hơn rất nhiều. Và nó sinh động hơn. Và như mọi người thấy thì với những cái không gian phòng ngủ như thế này thì khả năng cao là gia chủ muốn tập trung vào yếu tố nghỉ ngơi, cho nên là sẽ không có những cái thiết bị giải trí như là tivi các thứ ở trong nhà. Và rõ ràng là khi mà không có thiết bị giải trí thì chúng ta bước vào trong phòng ngủ sẽ cảm thấy là nó yên tĩnh hơn, nó rất là thoải mái. Đấy, mang lại một không khí rất là dễ chịu. Phía bên này như Quỳnh thấy là sẽ có khu vực phòng thay đồ cũng như là một bàn trang điểm, và không thể không nhắc tới phòng vệ sinh khép kín. Ở khu vực phòng vệ sinh khép kín này thì vẫn giữ được tông màu là màu trắng, nhưng bên cạnh đó sẽ có điểm nhấn là phần ốp đá màu xanh như thế này, và được thiết kế rất là đầy đủ những công năng sử dụng như là phần phòng tắm đứng này, bàn cầu thông minh, lavabo, có một chiếc gương rất là to tích hợp với cả kệ tủ ở phía sau để gia chủ có thể sắp xếp đồ đạc một cách gọn gàng thoải mái nhất. Và điểm cộng cho nhà vệ sinh khép kín này đó chính là có một ô cửa sổ rất là lớn để giúp cho không gian luôn giữ được sự thông thoáng. Ở trên tầng 3 thì chúng ta sẽ có một phòng giặt này, sân phơi ở phía bên ngoài và một phòng ngủ ở phía đối diện bên kia nữa. Nhưng mà phải nói là đứng ở chỗ này thì chúng ta mới thấy được cái tầm quan trọng của khu vực giếng trời này như vậy nhỉ? Tràn thức ánh sáng tự nhiên luôn. Lý do tại sao mà anh Duy vừa chia sẻ là càng lên cao thì sẽ càng nhận được nhiều ánh sáng hơn, đó là vừa nãy thì kiến trúc sư cũng đã có chia sẻ với em rồi. Kiến trúc sư sẽ thiết kế cái phần giếng trời này theo hình cái phễu anh ạ. Chính vì thế khi mà chúng ta càng lên cao thì không gian càng được mở và thông thoáng hơn rất là nhiều. Đúng rồi, bảo sao mà ban nãy khi mà mình đứng ở phòng khách ấy, thì thấy giếng trời nó không to như thế này. Nhưng mà đúng thật là càng lên cao thì cái giếng trời của chúng ta sẽ càng rộng hơn, do vậy sẽ cung cấp rất là nhiều ánh sáng xuống những cái khu vực ở xung quanh. Wow, có thể là thiết kế rất là thông minh, nhưng mà cũng phải thừa nhận một yếu tố là gia chủ cũng như là các kiến trúc sư rất là chịu chơi khi mà đã dám bỏ ra một phần diện tích rộng như thế này chỉ để lấy ánh sáng như là không khí tự nhiên nhỉ. Và mọi người ơi, bây giờ là 2025 rồi, nên là mình hy vọng là mọi người nếu như theo dõi chương trình ngày hôm nay mà có ý định xây dựng những căn nhà phố thì thử tham khảo cái thiết kế này xem nhé. Mình chắc chắn là mọi người sẽ không phải hối hận đâu. Và ngay bây giờ thì chúng ta đang có mặt ở trên tầng cao nhất của ngôi nhà ngày hôm nay, tầng 4. Và đứng ở tầng 4 này thì mình mới phát hiện ra là hóa ra cầu thang cũng có giếng trời như Quỳnh ạ. Và khi mà có những tia nắng chiếu qua những khe sáng này thì nó cũng sẽ tạo ra những điểm nhấn hết sức thú vị ở phía mặt tường bên này nhỉ. Nó như là những cái bức gọi là trang trí cho cả khu vực cầu thang này. Phải nói là thiết kế rất là đẹp. Ở trên cái không gian này thì mọi người thấy là cũng vẫn rất là nhiều ánh sáng tự nhiên này, rất nhiều cửa sổ. Và đằng sau cánh cửa này đó chính là không gian phòng thờ của công trình ngày hôm nay. Bình thường phòng thờ ở trong một căn nhà phố ấy thường nó sẽ hơi bí và tối, đúng không? Bí và tối, nhưng mà phòng thờ ở trong ngôi nhà ngày hôm nay thì phải nói là cực kỳ thông thoáng luôn. Đấy, và phía bên này sẽ là một cái không gian sân vườn rất là thú vị. Và đây chính là không gian sân vườn ở trong ngôi nhà ngày hôm nay. Cũng chính bởi vì là ngôi nhà này thì sẽ có phòng giặt và sân phơi riêng, thế nên là ở trên không gian sân vườn này thì chúng ta sẽ không thấy giá treo quần áo, rất là đảm bảo mỹ quan đúng không? Và nếu như mà gia chủ thời gian tới mà nếu có điều kiện thì anh nghĩ là họ sẽ bố trí một cái bộ bàn ăn ở ngoài trời này ngày nào mà trời mát mẻ thoải mái thì cả gia đình có thể lên đây
tổ chức những buổi tiệc nướng ở ngoài trời thì phải nói là hết sảy. Vâng, đúng rồi ạ. Và vừa rồi chúng ta đã vừa cùng nhau tham quan, review và trải nghiệm một mẫu nhà phố mà phải nhắc lại với mọi người là có thiết kế rất thông minh và rất đẹp, đúng không? Vâng. Đề cao vào những cái không gian sống ở trong nhà, rất thông thoáng, rất nhiều ánh sáng. Không biết là Như Quỳnh thấy sao về công trình ngày hôm nay? Với công trình ngày hôm nay thì em sẽ không dành quá nhiều nhận xét cho về phần thẩm mỹ, nhưng em sẽ dành toàn bộ lời khen cho về phần giải pháp của đội ngũ kiến trúc sư. Rất khéo léo, rất là thông minh để có thể đảm bảo được tất cả công năng sử dụng. Không có phần thiết kế nào nó quá rộng và cũng không có phần thiết kế nào quá hẹp, đầy đủ để cho gia chủ sử dụng mà vẫn có thể nâng cao được chất lượng cuộc sống. Chính xác, và theo như chia sẻ của gia chủ thì cái chi phí để mà hoàn thiện cái mẫu nhà phố như thế này nó cũng rất là hợp lý mọi người ạ. Nó chỉ rơi vào khoảng tầm từ 3 cho đến 4 tỷ là mọi người đã có thể hoàn thiện một căn nhà phố với diện tích xây dựng một sàn khoảng 9 mét vuông như thế này. Thế cho nên là mọi người ơi, 2025 rồi nên là mọi người nếu có ý định xây dựng một căn nhà phố thì nên áp dụng những cái thiết kế này vào ngôi nhà của mình nhé. Và vẫn phải nhắc lại là mình nghĩ là mọi người sẽ không phải hối hận về những quyết định đấy đâu ạ. Nhà ép thì rất cảm ơn mọi người ngày hôm nay đã bớt một chút thời gian để quan tâm theo dõi chương trình ngày hôm nay cùng chúng tôi. Và trong thời gian tới thì chúng ta sẽ gặp lại nhau với rất nhiều video hay và đặc sắc. Trong thời gian chờ đợi nhớ đăng ký, subscribe để ủng hộ kênh anh em mình nhé. Còn bây giờ thì xin chào, cảm ơn và hẹn gặp lại. Bye bye.